vui tràn ngập bao tiếng ca. Xuân năm nay đã đến rồi em ơi, xuân đến rồi. Người người bên nhau tạm biệt năm cũ qua. Xuân niềm vui về khắp bên mọi nhà. Xuân năm nay đến bao nhiêu câu chúc, chúc gia đình nhà nhà luôn hạnh phúc. Hoa mai đua sắc cùng rạo rực đón xuân, hy vọng một năm mới luôn bình an. Mẹ nấu bánh trưng xanh và gió khẽ lay đưa, một tiếng múa lân vang cùng chén chén thức về trưa. Đàn trao chúc ông bà nhiều sức khỏe vui tươi, đồng ấm cứ đông đầy, cùng nhau chào xuân đến bên ta. Tết trong ngày xuân năm nay vui hơn năm qua, lọc tài và tới mỗi mọi nhà, tay trong tay anh và em ấy vui ca. Cùng đông đầy lại đất sum vầy.